chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh YouTube Khám phá Hy Lạp. Mình đang ở đảo Crete, một hòn đảo lớn nhất ở Hy Lạp, có diện tích hơn 8.000 cây số vuông và số dân hơn 600.000 người. Mình đang đi ăn một cái quán ăn rất là nổi tiếng ở Heraklion, là một cái thành phố là thủ phủ của hòn đảo này. Đây mình có order cái món gọi là món ốc sên. Đây là ốc sên rất là nổi tiếng ở cái hòn đảo này. Nó giống như ốc sên ở Pháp vậy, nhưng mà nó sẽ có cách chế biến khác. Mình sẽ quay chi tiết cho mọi người xem ha. Đây là phần ốc của mình. Đây có ốc sên với một cái loại mà giống như là lương thực của Hy Lạp vậy, giống như là một loại gạo của Hy Lạp vậy, với hành với một tí cà chua. Đây là nước chanh để rửa tay. Đây là cái tăm để xỉa. Hello. Oh. Thank you. Okay. Enjoy your meal. Thank you. Ok, đây mấy bạn, đây là cái món thịt xiên. Đây là thịt heo mấy bạn, thịt heo nướng trên than khói. Đây có bắp nè, có khoai tây nè, ớt, cà chua. Đây là miếng thịt. Còn đây là cái món ốc của mình. Còn đây là cái rượu raki, cái loại thức uống Hy Lạp. Ok, bây giờ mình sẽ thức cho mọi người xem nha. Đây là trước tiên món ốc. Cái loại hàng này giống như là gạo của mình nữa mà, nhưng mà loại lương thực của Hy Lạp. Mình đang ngồi ngược nắng, phải đem mắt kiếng nha các bạn, thông cảm nha. Ốc này giống như là một ốc sên á, ở Pháp thì rất là nổi tiếng ở Pháp, nhưng mà ở đây thì có cách chế biến khác. Ngon lắm. Còn đây là cái loại raki, là một thứ uống nổi tiếng của Hy Lạp, của đảo Crete. Ở Hy Lạp thì nổi tiếng về ouzo. Nó thì cái loại raki này á, được chưng cất từ cây nho. Sau mà khi ta làm rượu ra, những cái phần còn lại người ta sẽ chưng cất ra cái thức uống raki này. Ngon các bạn. Nó khác với cái vị ốc ở Việt Nam nha các bạn. Nó lạ lắm nhưng mà nó rất là ngon. Ăn bóc thoải mái đi, giúp mình rửa tay sao. Ốc này á, là được những người phụ nữ ở trên đảo Crete á các bạn bắt ở trên núi. Những cái món ốc này thì thường người ta cũng hay bán ở những cái khu chợ ở trên đảo. Nhiều khi mấy bạn đi những cái phố mua sắm á, thấy người ta bán bịch thì nè, mình cũng không có để bao nhiêu một ký nữa. Ốc ngon quá.
xin phép tạm dừng món ốc, mình sẽ thử qua món thịt. Cái rượu này, cái rượu Raki này nè, uống vô nó cảm giác như là rượu đế. Lần nào uống giống như là rượu đế ở Việt Nam mình, ở miền Tây vậy. Mới uống một ngụm thôi mà nó nóng từ trong bụng nóng lên nữa. Đây, mời các bạn nha. Thịt nướng vừa tới vừa thấm, rất là ngon, rất là thơm. Ở đây có bắp nè, không biết các bạn thấy không, hồi nãy mình có quay đó, có bắp nè, ớt chuông, cà chua với khoai tây. Mình tranh thủ mình ăn thịt trước để mất công ăn không nổi nữa. Ở đây có cái máy rửa tay hay đó mấy bạn. Chỉ cần để tay phía trên này nó sẽ bay cái hơi để rửa tay lên, để vệ sinh cái mùa dịch Covid. Lần đầu tiên mình thấy. Mình đang ngồi ngược nắng một xíu nên mình phải đem mắt kiếng nha bạn. Các bạn thông cảm ha. Hồi nãy kêu thử cái rượu này, người ta hỏi uống chai hay uống ly. Uống ly thôi, hơn là uống ly ấy, uống chai chắc chết luôn á. Nó nặng đô đó mấy bạn, mà nóng cả người luôn. Nhưng mà nếu buổi tối uống cái này thì rất là ngon, ngồi nhâm nhi á, ăn cái này kia uống rất là ngon. Cái loại rượu này thường đó là để ngồi nói chuyện rồi ăn những cái đồ nhẹ nhẹ như là thịt nguội, phô mai này nọ, ô liu. Đây còn hai miếng thịt đó, mấy bạn thấy không? Treo lủng lẳng kìa, như thịt một nắng à. Thịt xông khói. Đây là cái loại cây Hy Lạp, xong rồi người ta đun lên đó, cái khói này các bạn, nó kiểu như nó tốt cho sức khỏe mà tạo cái cảm giác như thịt đang nướng vậy. Thịt này nó pha lẫn tí mỡ nè, ngon lắm. Hôm nay mình đi qua cái đảo này là để tìm những cái dịch vụ mới, những cái tour mới cho khách của mình. Thường mình làm những cái tour cho khách, tour để khách đi đảo Santorini, Mykonos, Athens này nọ và những đảo lân cận khác. Còn đây là cái đảo Crete, đảo rất là lớn Hy Lạp, mình đi để mình trải nghiệm dịch vụ, để giới thiệu cho khách, để khách cảm nhận thực tế hơn.
Cái phần ốc này là lúc nãy người ta nói tầm đâu đó khoảng 200.000 các bạn. Chắc được để chút mình ăn có được bao nhiêu ốc. Mình nghĩ chắc là khoảng 15-20 con gì đó. Phần thịt này thì mình không biết. Sắp tới mình có mấy chương trình tour rất là hấp dẫn cho người Việt mình ở châu Âu. Mấy bạn nhớ xem trên kênh trên cái Facebook mình nha. Những cái tour mới rất là hấp dẫn. Đặc biệt là dành cho khách hàng là gia đình có trẻ em, gia đình người lớn tuổi và có trẻ em. Ăn miếng ớt thôi. Rau củ quả ở đây ở Hy Lạp người ta thường hay thích nướng đó các bạn, mà nướng ăn cũng rất là ngon. Ở đảo này mình sẽ có khoảng 3-4 video gì đó. Thứ nhất là video món ăn này. Thứ hai là sẽ review một cái khách sạn 5 sao, cái resort 5 sao rất là lớn, rất là nổi tiếng ở cái đảo này luôn. Và đồng thời cũng sẽ có cái video để giới thiệu những cái dịch vụ tại cái resort đó dành cho nhóm khách hàng là gia đình, có người lớn tuổi và trẻ em. Ok, mình xin dừng lại một xíu nha. Tại vì mình cũng đã giới thiệu sơ mấy món rồi. Tí nữa khi mà tính tiền mình sẽ quay lại cho người xem coi tổng cái phần ăn của mình là bao nhiêu tiền nha. Ok, mọi người đợi mình xíu nha. Đây là những phần còn lại của ốc các bạn. Hồi nãy mình đón 15-20 con nhưng mà thực ra có 12 con. 12 con trị giá 200.000. Còn đây là bắp, miếng thịt, một cây thịt còn nguyên. Cái này mình có thấy gói đem về. Ăn ốc xong thì rửa tay với nước chanh. Nước chanh chỉ có cái lá húng lủi, cái lá giống như lá bát hạ, húng gì mình quên mất tiêu rồi. Cái rượu này đúng nặng luôn các bạn. Uống vô mà cái người mình nóng hừng hực á. Nó nóng trong người thôi nhưng mà không có kiểu nó say đâu nha. Chỉ nóng trong bụng, nóng lên tới cổ thôi. Uống này mùa đông là tuyệt vời. Này là đang trời nóng nữa. Bây giờ là đang 30 mấy độ ở Hy Lạp á. Cái này chắc mình ăn không nổi, mình để dành chút mình đem về.
mà đem về thì khách sạn không có cho đem đồ ăn vô, nên không biết xử lý sao. Ok, bây giờ mình sẽ gọi tính tiền, mọi người mới đợi thêm một xíu nữa nha, để biết kết quả chung cuộc là bao nhiêu tiền. Ở đây người ta cho thêm một cái loại rượu gì mà nãy mình đang nghe điện thoại mình nghe không kịp, uống thử coi. Giống như cái này nhưng mà có đường các bạn. Cũng rất là ngon. Ngon. Xong rồi cái này là cái gì ta? Kem với cái gì quên rồi. Nãy nói nghe không rõ. Cái này là sữa chua các bạn, sữa chua. Ở dưới là một cái mứt của cái gì đó, nó ngọt ngọt. Cái này cái món nào cũng ngon hết. Thường cái quán này chấm 5 sao thôi, cái quán này mà cái nào mà có 6-7 sao chắc mình không chấm luôn. Quán này ngon cực kỳ, cái món nào cũng ngon hết, kể cả món tráng miệng, món ngọt, đồ ngọt gì cũng ngon hết. Cái ly này thì giống như cái ly này nhưng mà có cái vị ngọt trong đó. Cái này là vô với lại một cái loại mứt ở dưới nữa, nó đã nhuyễn rồi. Còn ở trên là cái gì, cái tên mình biết cái đó nhưng mà tự nhiên quên mất tên rồi. Đây tất cả của mình là 25 đồng. 25 đồng tất cả nha các bạn, tầm khoảng đâu mình có cái này gì nhiều vậy, tất cả là 25 đồng, tầm đâu đó tầm khoảng 25 đồng, tầm khoảng 600 mấy tiền Việt Nam mấy bạn. Ăn mấy món như nãy giờ nè, rất là ngon luôn, ngon bụng nữa. Ok, chào tạm biệt mọi người. Nếu mọi người thấy video hay thì nhớ like, share video và nhấn nút đăng ký kênh giúp mình nha. Hẹn mọi người những video tiếp theo. Đây là không gian bên trong của cái nhà mình mới ăn xong.